some fair with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, discern the wonderful God will, to teach us how to be suffering, as anguish and birth and death, and quickly realize on earth. Om đến đại đức thắng nhân, thế nữ ba vui cấp nhật thiết chúng sanh, tình chiến nhiều quang luân giáo đạo đạo môn, như áo liêu sân tư ly vô lạc sanh, tâu chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened. Nam mô San Tô Sư Chế Đô Ye Ơ La Bồ Đi Sa Miên San Tô Tô Xie. Nam mô San Tô Sư Chế Đô Ye Ơ La Bồ Đi Sa Miên San Tô Tô Xie. Nam mô Ta Ca Ca Tô Ya Ta Ya Ara Ha Đề Tam Mô Tam Mô Ya Tô Ya. Nam mô Ta Ca Ca Tô Ya Ta Ya Ara Ha Đề Tam Mô Tam Mô Ya Tô Ya. The unsurpassed, deep, profound, such a wonderful Dharma. And the thousand young aeons is difficult to encounter. Now that I don't receive and hold it within my sight and hearing, and vow to pass and bless someone true and actual beauty. Oh, Thương Tâm Tâm Thi Diệu Pháp Bá Thiên Quang Thiên An Đạo Ngộ Ngã Thiên Kiến Quang Đắc Phật Trì Nguyện ngài như lai chân sanh thiên. Moving in Bodhisattva, bring Goshen Hoa, Venu Vishnu, all the advice of the Nico Ball. Kita berdoa untuk Allah untuk kita memiliki hidup yang mulia. We are on slide 336 of the Vietnamese Sutra, cái tấm Tota Kampa May Shop của Kinh Điển Truyền. Last week we started to talk about the major Mahayana Dharma, từ trước chúng tôi bắt đầu giảng về cái pháp đại thừa, về cái từ bi hỷ xả. The Dharma of kindness, compassion, joy, and renunciation. This is a very, very important Dharma in Mahayana because it covers all the rest of Mahayana Dharma. Cái pháp này quan trọng tại vì nó bao gồm hết tất cả các pháp đại thừa. Okay, and you start out with cultivation in Mahayana. You start out with the mind of kindness. Trong đại thừa mình tu, mình bắt đầu đường tu hành mình với phát ra cái tâm từ. You have to first develop the mind of kindness in Mahayana. That's what cultivation means to us. Chúng tôi tu bằng cách là phải phát triển cái từ tâm này. Tại sao như vậy? Cái từ tâm là bắt đầu hết của tất cả mọi cái pháp tu hành. Cái từ tâm có nghĩa là gì? Là mình nói qua lo lại, từ trước có giảng này nhiều rồi. Nói qua lo lại, từ tâm á, là mình đem lại cái vui cho cuộc đời người ta. So we elaborated this last week. So this week, because of new people, let me go through them quickly again. Kindness, kindness is a mind that is intent on giving joy to others. Okay, you bring joy to others' lives. That's what cultivation begins with us. Okay. Chúng tôi tu bằng cách là đem lại cái vui cho đời người khác. Okay.
And then the next kind of mindset is you develop mind of compassion. Cái tâm thứ nhì là mình có cái tâm bi. Okay. Meaning that when you see people suffer, you try to alleviate the suffering. Có nghĩa là khi mình thấy người ta đau khổ thì mình dùng cái sức mình để giúp người ta bớt cái đau khổ đó. That's what compassion is. And number 3, joy. Thứ ba là cái hỷ. Joy means that you happy for others good fortunes. Cái hỷ có nghĩa là mình thấy người ta được cái được cái việc tốt, mình mừng cho người ta. Okay. Number 4, renunciation. Cái thứ tư là mình xả. Renunciation means that you able to let go. Xả có nghĩa là mình có thể xả cái chấp trước của mình. Xả cái gì mình xả không được. You are able to let go what you can't. Okay, that's what cultivation is. You learn to look at what you can't let go. You learn, look at long enough. Eventually you will be able to let go. Cái xả nó hay do đó là mình cứ nhìn hoài, cứ nhìn vào cái mình xả không được. Cái mình cứ nhìn hoài, cái chóng chày dài muộn, sớm muộn như mình cũng sẽ từ từ mình sẽ xả được hết. Tại mình từ từ mình mở cái tác huệ ra. Okay. So this is very important because the first two kind, cái hai cái tâm đầu tiên đó, kindness and compassion. Cái kindness and compassion, cái từ cái bi á, you start from a position of having. You're having and you're giving away. Cái từ cái bi là mình có, xong mình cho người ta. Okay. You're coming from a position of the haves. You are the blessed one. Quý vị là người đã có phương tiện, quý vị người có phước, có của, có cải, thành quý vị cho người ta. Okay. That's how people have to get started. Khi người ta tu, ta phải bắt đầu như vậy. Okay. So for example, in cultivation, in our as left home people, chẳng như phía chúng tôi, mà người xuất gia chúng tôi á, or when you come to our assembly, hoặc quý vị tới tu với chúng tôi á, one of the first few things we teach you about is giving. Okay, in the process of giving, you develop these two minds of kindness and compassion. Tại khi quý vị tới tu với chúng tôi á, là hoặc người xuất gia, người tại gia đi nữa, là quý vị tập tạo phước đức trước, từ tập bố thí. Okay, that's where without this you cannot make progress. Nếu quý vị bắt đầu tu mà quý vị không biết tu bố thí, không biết tu cái tâm từ, biết cái tu tâm bi, thì quý vị khó mà tu dễ sợ lắm. Okay, you cannot make headway in your cultivation. Okay. And then what happens is when you start giving, when you cultivate this mind of kindness and compassion, practice giving in that way, your blessings accrue. Okay. Khi quý vị tu cái tâm từ, tâm bi này, cái phước quý vị lớn không thể tưởng được. This will enable you to cultivate the next two. Thì như vậy quý vị mới có thể đủ phước mà tu pháp, hai cái pháp sau. You need the blessings to be able to cultivate the next two, joy and renunciation. That requires a lot of blessings. Cái pháp hỷ, cái pháp xả khó tu lắm, cần rất nhiều phước. Okay, so for example, this morning someone asked, how come I try to meditate and I can't stop my false thinking? Hồi sáng có người hỏi
là tôi muốn ngồi thiền, như đều tôi ngồi thiền vọng tưởng nó nhảy tưng tưng nó không bao giờ nó ngừng hết. What does it mean? It means that she cannot let go, she cannot do renunciation. Có nghĩa là người đó, cái người đó xả không được cái vọng tưởng đó. She cannot let go of those false thoughts. Okay, and she happened to be doing number 4, the renunciation. Cái thiền là cái pháp xả. Thành vì vậy, trước khi người ta thiền, trong mấy cái thiền nên mấy cái thiền tông đó, là ta chú trọng về cái chuyện tạo phước lắm. Người ta quý vị hiểu, quý vị cứ tưởng là tới mấy cái thiền đường là vào ngồi xếp bằng tu thiền gì không có đâu, tôi vào và tu mấy thiền đường là lo để lập công trước. Đó là bí mật của thiền đường, quý vị không biết. So you guys don't realize you go, you know about these meditation halls, and you go, let's say, to the known Tibetans or Japanese meditation halls and to practice meditation, learn meditation. Okay, you think it's all you need to do? Actually, for us to receive training in meditation, the first 3 things we learn is about working. We work our butts off first to create merit and virtues. So, or practice kindness and compassion. Khi mình vào thiền mình vào thiền đường tu là làm việc trước là đang làm việc, là đang tu cái pháp từ cái pháp đi, mới có đủ phước để mà ngồi thiền. You have to start with kindness and compassion, accrue your blessings before you can practice the next 2. No 2 ways about it. This is why it is so difficult to practice chant. Vì vậy tu thiền nó khó như vậy đó, chưa đủ phước là tu không được. Đừng có nói là tôi ngồi thiền không được, phải nói ngược lại, sửa lại là thầy ơi, con chưa đủ phước để tu thiền. So for example, don't tell me you cannot meditate. The more accurate way of putting it is, Master, I do not have enough blessings yet to cultivate meditation. That's what most people don't realize. It takes a lot of blessings. Okay. Cái gì đừng tưởng tu để chuyện dễ dàng đâu. For example, Master Xu Yun, như ngài Hư Vân. You read Master Xu Yun's biography. Đọc cái tiểu sử của ngài Hư Vân, quý vị thấy rằng you know that he loved to meditate. Ngài Hư Vân là khi mà ngài xuất gia một cái là thích thiền. Okay, it takes a lot of blessings for you to enjoy meditation, by the way. Okay, quý vị có rất nhiều phước mới là thích thiền. Đó tự động. Okay, so you know this guy Master Xu Yun has a lot of blessings already. Okay, and that's why he enjoys meditation. And yet, when he started to practice meditation, he could not. Như đường ngài tu thiền, you know what he did? Biết ngài tu gì không? Lúc mà ngài cào đầu một cái là xin ra sau núi, ở sau núi riêng. So as soon as he received his he became a fully ordained monk, he asked permission to go to the back of the mountain of the monastery for 3 years and did what? 3 năm biết ngài làm gì không? Lạy sám. 3 năm đầu là ngài lạy sám hối. He practiced the 10,000 Buddha's repentance for the first 3 years. Không có thiền á, lạy sám. So every day he would bow to the Buddhas, bow every single day for 3 years. He bowed the 10,000 repentance 3,000 times. Ngày đó ngài lạy cái vạn Phật sám đó 1,000 lần, 3,000 lần, 3,000 lần. Dễ sợ không?
Okay? And then his master sent someone over and say, hey, Xu Yun, come back to the temple. Xong ông sư phụ mới sai người sư tới nhắc, nè, Hương trở lại chùa. What for? Làm gì? He worked the next 4 years around the temple. Xong rồi Ngài 4 năm sau Ngài làm việc cho chùa. He did everything. Gardening, watering, hauling water, handling the lunch hall. When people eat at lunch there, he walks around and gives you food or spices, or soy sauce, or sugar, or hot sauce, whatever you want, he gives it to you. Thành 4 năm sau Ngài làm gì? Ngài làm việc kỳ hục như mồi, làm mồi cho chùa. Ngài trồng cây này, Ngài tưới nước này, Ngài vát nước này. Tại cái hồi xưa mấy chùa không có nước, thành phải ra xuống sông hoặc là xuống giếng múc nước lên, xong vát nước về chùa để người ta xài. Ok? Rồi xong rồi Ngài trong cái lúc mình ăn đó, là Ngài đi bưng đồ ăn tới cho mình. 4 năm trời. 4 years. He worked his butts off for 4 years. Okay? That's his training was about. And then what happened? Sau rồi 7 năm trời như vậy, chuyện gì mới xảy ra? Ngài mới được là người ta dạy về cái pháp khổ hạnh. So he was taught about the dharma of ascetic practices. So he was in rags and he ate one meal a day, he ate pine nuts, he would not receive offerings. Ngài tu khổ hạnh, không nhận của cúng dường của Phật tử, không nhận đồ ăn, không nhận đồ cúng dường gì hết, mặc áo rách. Ở sau lúc đói thì leo lên cây hái mấy cái trái á, cái quả đó, ăn cái quả đắng dễ sợ. Pine nuts is very bitter, you know it all. Very bitter, very hard. He did it raw. Okay, no rice. Nhớ đây là người Tàu nghe, người Tàu người Á Đông mình thích ăn cơm đúng không? Mình cần ăn cơm, không có ăn cơm đói gì nổi, không ăn cơm, ngoài chỉ ăn cái nuts thôi. Okay, and then he practiced for a few years and then he was told what? Xong Ngài đi tu mấy năm rồi, cái người tới nhắc rồi, nè, tu trật rồi nha. Then someone came along, a monk came along and asked him and said, oh, we heard that you are such a great cultivator. Người ta tới, ta nói là tôi nghe, cái ông sư này mới tới, nói là, con nghe là thầy tu có hành giỏi với sợ, thầy tu rất là gắt gao, dám tu ở sau núi riêng một mình, tu khổ hành rất là cực khổ. Thầy dạy con cách tu, dạy thiền nha con. So he asked, we heard that you're a great cultivator practicing ascetic practices. Please teach me how to meditate. You know what happened? Okay. Tông ông đó, this is a Chan monastery, mind you. Okay. Ông chùa này là nổi tiếng về tu thiền. Thằng tới cầu thỉnh pháp ông nói bây giờ thỉnh Ngài dạy cho con phương pháp thiền. Nhớ không? Tức là mấy năm trời, gần 10 năm trời tu mà như vậy đó. Xong tới thỉnh pháp. So people came and asked him, okay, after his 10 years of hard work and practice, someone asked him, please teach me how to meditate. Xu Yun said, I don't know how. Ngài Vân nói sao? Tôi không biết nữa. Chưa ai dạy tôi đâu. Isn't that fascinating? 10 năm trời tu, chưa biết thiền là gì. Mà tiếng nó nổi tiếng như vậy đó. So he felt so ashamed of himself. Ngài mới hổ thẹn quá. Ngài mới nói, oh my God, từ cái chùa này, chùa thiền, mà tôi không biết gì thiền hết, mà tôi 10 năm không biết gì hết về thiền hết, mắc cỡ quá. Okay, làm gì bây giờ? He was so ashamed and said, this is a Chan school. I prided myself. I was so proud of my prowess as a Chan meditator, my cultivator, and yet I don't know how to meditate. I'm so ashamed of myself. What can I do? And the amazing thing is that he was upfront with the monk who came and asked him. Cái hay Ngài Hư Vân chỗ này là Ngài dám nói thật với cái người tới hỏi pháp.
Tôi nói thiệt với ông nghe, tôi không biết gì về thiền hết, mà tôi rất khổ thẹn. Tôi làm gì bây giờ? Can you be like that? Có vị làm gì được không? Người tới ta nói mà, con nghe đại sư là nổi tiếng về thiền, tu giỏi dễ sợ, nhờ đại sư dạy con. Cái vị dám nói thú thật người ta là mình không biết thiền không? 10 năm tu không biết gì hết đâu. Người ta hay như vậy đó. See how amazing Xu Yun is. You can be honest about it. After 10 years of practice, I tell you the truth. I don't know how to. I don't know what to do. What a man. I mean, that's a mark of a great man to me. Cái tâm ta hay như vậy đó. Thẳng như là cái ruột ngựa. Có gì nói đấy. Hả? Chính vì như vậy mới được dạy. That's how it was taught, folks. Okay? That's how you deserve to be taught. Vì vậy mình mới xứng đáng được dạy. Hay như vậy đó. Xong người ta dạy gì? So what was the lesson? There is a monk at a temple far away from you. You go there and learn because he's the number one in China right now. Thành mới nói là cách đi xa có cái chùa, có ông thiền sư rất là nổi tiếng. Okay? Tới đó mà thỉnh pháp ông thiền sư. So what is the Dharma that he was taught? Ông được dạy cái pháp gì vậy? Đi thỉnh thiền trì thức đi kiếm thầy. The Dharma is go seek a good known advisor. Okay? So it's that difficult. Không có dễ đâu. And you know, that's the Dharma he practiced his entire life. Đó là cái pháp mà ông Hư Vân, ông tu suốt đời ông luôn. The reason I bring it up today because yesterday his birthday celebration. Lý do ngày tôi nói về ngày Hư Vân một tí, tại ngày hôm qua là ngày sinh nhật của ngày Hư Vân. So for the rest of his life as a monk, he kept on looking for a Chan teacher until he became enlightened. Thành cái suốt cuộc đời tu hành của ông Hư Vân còn lại, okay, một khi ông được truyền cái pháp đi kiếm tiền trí thức, là ông suốt đời ông đi kiếm tiền trí thức tới khi ông giác ngộ. Okay, có nghĩa là ông đi cầu thầy 20 năm trời, đi kiếm thầy này qua thầy khác. So for 20 years, for the next, he left home life about 18, 20, 27. He was enlightened about 53. So for the next 27 years, he kept on looking for a good advisor. Thành 27 năm trời ròng rã, Ngài cứ liên tục đi kiếm thầy. Nó khó như vậy đó quý vị. Okay, and that's why it takes a lot of blessing. That's why it takes a lot of blessing to practice the enunciation, the joy dharma. Bởi vậy cái pháp hỷ và pháp xả khó tu là cần rất nhiều phước. Why is that? The difference between kindness, compassion versus joy and renunciation is this. Okay. Cái khác giữa cái xả với hỷ á, với là cái từ bi ở chỗ này này. Joy and renunciation, you're coming from a disadvantageous position. Khi mà quý vị tu cái pháp hỷ và pháp xả là quý vị ở trong cái tư thế thiếu thốn, tu mới được. Okay? You are coming from a disadvantageous position. And that's how you practice joy and renunciation. Yeah. So this is a very balanced approach, really, to do the whole lot. It's very balanced. You go from one extreme to the other. Yeah. There's a complete something about it. Yes, it's full circle. Cái pháp nó hay như vậy. Cái ông này ông nói là nó có cái thăng bằng ở trong á. Lúc đầu mình bố thí,
bố thí độ mình không còn nữa, mình giàu độ mình không còn nữa. See, at first you have blessings and you give it away. And that's how you have so many blessings that you have nothing left that can be seen. Mình giàu đến độ mình có phước đến độ mình không giàu đến độ người ta không thấy cái của mình được nữa mới gọi là giàu. Thấy chưa? Mình giàu mà sợ người ta thấy của mình là mình vẫn chưa giàu thiệt sự. You see, if you're rich, if you're rich and you still feel the need to hide your assets, then you're not that rich yet. Đúng không? Mình giàu độ người ta không thấy được cái của mình mới gọi là giàu. Okay? So that's why what I meant by you have a lot, takes a lot of blessing, you go to joy and renunciation for that reason. So even though on the surface that you don't have a lot, actually you're so rich, you're so blessed that enables you to practice these superior dharmas. Okay? Okay? Giàu mình là của chìm, người ta không thấy được. Lúc mình cần nó tới. Okay? So the wealth that you have on the second part is that it's hidden wealth. The wealth that's under the surface that only comes when you need it. Okay? The wealth that people have usually, wealth normal people think is of something you have in the bank accounts, a house, a cars. Okay? Something you can be seen. Okay? They are nuisances. Cái của mà người ta thường gọi là giàu có là cái của mà người ta là mình làm trồng chân mình lại. Nó làm phiền mình. Có tiền là phải lo đầu tư, mình sợ mất. For example, you have money, you worry about losing it. You need to invest it. Otherwise, you lose out to inflation. Nếu không đầu tư thì bị lạm phát nó mất vì lạm phát. Ha? Hàng cái của mình mà có thì người ta gọi thế gian giàu, đối với Phật pháp thiệt ra cái đó là cái của nó làm phiền mình, nó trồng chân mình lại. Okay. So from a Buddhist perspective, the wealth that you see people see, okay, are nuisances, encumbrances that tie you down. True wealth in Mahayana is the wealth that comes only when you really need it. Mình giàu đến trong Phật pháp, mình tu mình giàu đến độ là nó chỉ tới khi mình cần thôi, chứ nó không làm phiền mình. Mới là giàu thực sự. Okay? Ai không đồng ý? Anyone disagrees with me? Okay? And that's why when you practice joy, okay, you realize that you don't have the things that someone else has that you want. Okay? And yet you're still happy for them. Thành cái pháp hỷ nó hay ở chỗ là mình biết người ta có cái mà mình không có được, mà mình vẫn vui nữa. Tại sao vậy? Why is that? How can you do that? Làm sao được? Tại mình chưa cần. Mình phải làm vui cho người ta được. Mình vui cho người ta được. You can bring forth the mind of joy in you because right now you don't need it yet. You may want it, but you don't need it yet. Mình hỉ được, mình vui với cả người ta được cái việc tốt người ta, mình vui được, tâm mình vui được. Tại sao? Tại mình biết đó, mặc dù mình muốn cái người ta muốn người được đó, nhưng mình chưa cần, thành vui được. Mình không cần ganh tị. If you cannot get it, then you be jealous. Tại nếu quý vị không có phước mà được cái đó, quý vị sẽ ganh tị. Cái tâm ganh tị nó nhảy lên ngay lập tức. Because you buy that, we are naturally jealous. Someone else has something better than we do. It's a natural reaction. Natural. Cái gì đồng ý với tôi là khi mà mình thấy người ta được cái việc tốt xảy ra, mình đừng những cái tâm mình tự nhiên mình thấy không vui với đầu. Không biết có vì sao tâm tôi như vậy đó. Ok. Rồi đừng có cười, cái đó khổ tâm người ta. She giggles and says, "Don't laugh at my misery." Okay?
And the only way you can outgrow that is when you know that you don't need it yet, you can have it when you need it. That's how wealthy you are. It's the only way to get there. Cách duy nhất mình tới đó là mình biết mình cứ tu hoài đến lúc mà ngày đó mình giàu đến độ mình nó tới lúc mà mình cần thôi. Mình mới hiểu được. Right? That's one way. And then renunciation. Rồi tới cái lúc mà xả là sao? Xả là mình xả luôn cái cần của mình luôn nè. Tuyệt vời như vậy đó. So what's renunciation? What's beautiful about renunciation? We even renounce what we need. Mình giàu hỗn đồ như vậy luôn. We are that wealthy, folks. You don't need anymore. Không còn cần nữa. Không tham nữa. Không chấp nữa. Giàu hỗn đồ như vậy. Questions, comments? Yeah. Even what you need. What's the advantage of that? So like I need a lot of medicine, I should renounce my medicine. Well, I'm denying, I'll just die. So that wouldn't be so smart for me. No, that would be suicidal. Yeah, exactly. So I don't get renouncing what you need. You say renouncing things that are superfluous, or anything extra, but to renounce what you actually need to continue. You renounce the thought, the belief you really need it. Okay? You start with that, you can get to that level, you can heal yourself. Ông Hoài ác lắm. Ông này ông Hoài ác lắm. Ông Hoài, gì chứ? Tôi bình. Nếu thầy nói là tôi xả, tôi bỏ luôn cái thuốc tôi uống, tôi cần thuốc uống thì tôi chết thì sao? Tôi nói nếu mà ông khôn đến độ mà ông xả cái bệnh cái thuốc ông uống rồi ông chết, ông đáng chết. Ông ngu chứ mà cái gì không bên trọng. Thành phải xả cái gì bây giờ? Xả cái ý niệm nghĩ rằng mình cần cái thuốc đó. Thấy khác không? Mình đừng có xả thuốc, mình xả cái ý niệm của thuốc. Nếu mình xả được cái mình nghĩ cái lòng tin rằng mình cần cái thuốc đó, mình sẽ tự chữa bệnh được. You can heal yourself if you're like that. Your kung fu is not there yet. Okay, I give you an example. Chị học cái ví dụ nha. Cái này thật đó nha. I give you an example. This is for real now. My brother, có người em trai, bình đẳng dễ sợ lắm. When he was 19, 20, lúc mà nó 19, 20 tuổi đó, nó cắt cái lá đó. Nó cắt cái lá còn có 10% này. Nó bị thối. Nó cắt ra. Nó làm bậy, bác sĩ làm bậy. Nó nát, nó thối trong nó luôn. Gần như nó hư luôn cái bộ phận đó luôn. Okay. So his pancreas was removed 90% of it. Okay. And he said back then, when he was young and full of energy, lúc còn trẻ, 19, 20 tuổi còn trẻ, còn sung sức đó. Every time he had an attack, he has a stomach pains in that area. He would be hospitalized for 1 month. Vào nằm nhà thương, mỗi lần bị đau bụng một cái, vô nằm nhà thương 1 tháng trời. Okay? No food, không được ăn gì hết, chỉ truyền nước biển thôi. Only intravenous. That bad thing. Okay? So the entire month he wouldn't eat a thing, he wouldn't even go to the restroom. He wouldn't, go have bowel movement. Cả tháng không ăn, không đi cầu tiêu. Okay? Khổ như vậy, liệt giường. So he's bedridden for one entire month. All right? Pretty serious, right? Forward now to now. Bây giờ năm nay, tuần vừa rồi,
Okay, bị đau bụng lại. Alright. So last week he had an attack. That's why he missed Friday's appointment with him. Vì vậy mà thứ sáu hẹn với thầy thuốc thất hẹn tại vì bệnh liệt nằm giường. Okay. So he spent the entire weekend working on it. Never went to the hospital. Cái tuần rồi không, cuối tuần thôi, ở nhà thôi, luyện công thôi. So he crossed his legs and meditated, thiền. Okay. And Monday he came to me and he said, yeah, it's under control. Thứ hai tôi nói là hết bớt đau bụng rồi. I said, oh yeah. I said, oh, that's good news. I know it's pretty serious. You have a really tough time last weekend. Tôi mới nói tuần rồi đau bụng, đau dữ lắm mà nó đau. He said the pain, the stomach pain he experienced at the prior weekend, okay, was several times more acute than when he experienced when he was at the age of 19, 20. Ông nói với tôi là cái đau đó nó đau gấp mấy lần luôn lúc đau còn trẻ, mà bị vô nhà thương nằm liệt giường cả tháng trời. Đằng này tự chữa đấy. Can you imagine his kung fu level? Pretty high up there. Cái công phu dễ sợ không? Okay. So that comes with the kung fu that comes with your attachment level. Cái công phu đó nó đi song song với cái trình độ xả của mình. Do not false think. Do not think that we Buddhists are so stupid we give up and renounce whatever is most important to us. No, there's a dharma behind it, okay, that will help you get there. Đừng tưởng với Phật pháp mình nói xả tầm bậy, xả cờ quàng, muốn gì bà đâu bậy, cứ bất cứ gì xả cái đấy, không có cái pháp đâu, cái pháp tu đâu. Alright, phải có thầy dạy thì mới hiểu được tu cái phương pháp đó. So you need a teacher to be able to practice these dharmas. Questions? Thắc mắc gì không? Cái pháp hỷ mà nếu mình có mình có thì đâu có gì đâu mà hỷ, đâu cần tu đâu. Tại mình không có mình mới tu, thì mình đang thiếu thốn mình mới tu được cái pháp hỷ. Còn nếu như chẳng hạn như bây giờ tôi có bây giờ tôi có cái PC rồi, người ta cho sư cô cái máy điện não khác, tôi có rồi thì tôi có gì mà phải ganh tị với sư cô đâu. Cái tôi còn tốt hơn cái sư cô nữa, có gì đâu mà ganh tị. Mình phải thiếu thốn mình mới ganh tị chứ. So he said, I don't understand about joy. I said, joy, you can't practice joy unless you don't have it. So, for example, if I have a notebook already, and someone gives you a notebook, mine is better than yours. I don't need to be jealous of your PC. It's because I don't have a PC, that's why it makes me jealous. So you can't practice joy and renunciation unless you don't have it. You're coming from a disadvantageous position. See? Full circle. Một bên á, từ bi là mình có mình mới cho được. Okay? Bên kia là hỷ với xả. Mình chỉ hỷ với xả là khi nào mình có mới hỷ với xả được thôi. So kind of compassion is when you have. You can practice it. Joy and renunciation, it's ideal to practice them when you don't have it. Okay? Questions?
Pháp nó rõ ràng lắm. You need to practice the proper dharma depending on your circumstances. Mỗi pháp nó tùy hợp với trường hợp mình, nó hợp với với hoàn cảnh khác nhau của mình. Okay. Lúc mà có giàu có thì tu từ bi, lúc mà nghèo khổ thì tu hỷ xả. Okay, so you need to be judicious about your cultivation. If you choose to come this lifetime here to practice kindness and compassion, you usually come with a lot of blessings, with a lot of things. When you come here to practice joy and renunciation, then you need to let go. You come with empty hands and like to live a life with very little. Chẳng hạn như quý vị tới đây mà tới kiếp này mà muốn tới cái gọi Ta Bà để mà tu pháp thiền chẳng hạn thì nên tu pháp xả. Có càng ít càng dễ tu hơn. Còn tu thiền mà lái xe Mercedes rồi nhà cao cửa rộng rồi sung sướng rồi người đầy tớ rồi cao lương mỹ vị thì khó mà tu thiền lắm. So say for example you go here and you practice chant, so you come here intending to practice chant this lifetime, you can't practice chant with living in a palace with all the good food and the nice cars and good clothing and the servants and the gardeners and the chefs and so on. You can't practice chant like that. You practice chant with nothing. Questions? Rõ không? Okay. Yes. About masturbation, about 3,000 times of the 10,000 Buddhas repent. Yes. that's a lot of volume. Yeah. So for normal people, like normal cultivators who didn't bow that much, what happened to their life? How are they going to progress in their cultivation compared to the way It's much harder for them to cultivate. They have a lot more obstructions. Có người hỏi là Ngài Hữu Vân hồi nãy nó giảng Ngài Hữu Vân tu đầu tiên 3 năm đầu tiên là lại cái pháp vạn Phật sám hối 3 năm trời, 3.000 lần sám hối 3.000 lần như vậy. Thì những người khác người ta không tu không đủ sức mà lại như vậy như Ngài Hữu Vân thì sao? Chuyện gì xảy ra? Mấy người tu như vậy á bị chướng ngại rất là lớn, rất nhiều chướng ngại. Okay, they cannot, they have too many obstructions to make progress in the cultivation. Cái tu cái khó khăn tu là không biết giải quyết những cái chướng ngại. Tu đâu có gì khó đâu. Tu là học cái phương pháp để mà giải quyết chướng ngại, chứ đâu phải tu là thiền đâu. Cultivation is not about chant, not about tantric, it's not about reciting Buddha's name. It's about resolving your obstructions. Anyway, 337. Playing musical instruments and singing praises, you should circumambulate to the right of Buddha's image. Moreover, they should recall the merit and virtue of that Tathagata's past vows. They should read and recite the Sutra, ponder its meaning and lecture on and explain it. Then they will obtain whatever they seek. Those who seek long life will attain longevity. Those who seek wealth will gain wealth. Those who seek an official position will obtain it. And those who seek a son or daughter will have one. Đánh nhạc ca hát, ngợi khen và từ phía hữu đi nhiễu quanh tượng Phật, lại phải ý niệm công đức bổn nguyện của Ngài, đọc tụng kinh này, suy nghiệm nghĩa lý và diễn thuyết và khai thị. Như vậy thì mọi mong cầu đều được tọa ý. Như cầu trường thọ được trường thọ, cầu phước nhiêu được phước nhiêu, cầu quan vị được quan vị, cầu sanh con trai con gái thì sanh được con trai con gái. This is the
the things that it makes the Medicine Master Sutra Dharma, the Medicine Master Buddha Dharma so fascinating. Cái này đặc biệt của cái pháp dược sư đó. Cái pháp dược sư là cái pháp làm cho mình đạt được những cái mình mong cầu. So it enables us to get what we after, what we wish. Okay, what's important to us? What is important to us? Cái gì quan trọng đối với cuộc đời mình? From a Chinese perspective, there are 7 kind of blessings that are considered important. Thì có về phương diện về cái nền văn hóa Á Đông mình á, thì có 7 cái loại phước mà đối với mình quan trọng. What are they? The 4 great elements in harmony and often at peace. Thứ nhất á, là cái tứ đại á, nó được điều hòa và cái tâm mình được bình an. Okay, that's number 1. Health, physical and mental. Có nghĩa là gì? Là cái thân mình được khỏe mạnh và cái tâm mình được khỏe mạnh luôn. Đó là cái phước đầu tiên. That's the first blessing. Number 2, pure, upright, handsome and adorned features. Cái gì là thanh tịnh, được chính, được có đẹp trai đẹp gái. Okay. So that's the second kind of blessings, is that you have purity and that you're pleasant to look at. Cái đó là mình thanh tịnh, đó là người ta thích nhìn mình. Number 3, body fragrant and clothes clean. Thứ ba là cái cơ thể mình nó thơm và cái áo quần nó sạch. Okay, don't need cologne, you don't need perfume to have a fragrant body. Cái cơ thể mình nó không cần nước hoa, sức nước hoa, nó vẫn thơm như thường. Number 4, body and muscles have luster, great awesome virtue. Thứ tư là cái thân với là cái thịt mình nó tròn trịa, nó chắc và mình có đức, có oai đức. Okay, number 5. Thứ năm, phước gì? What kind of blessings are they? Widely benefit, expensive benefit others. People follow and whisk clean of defilements. Okay. Thứ năm là gì? Là mình có mình rộng rãi, mình làm lời cho người ta và người ta thích theo mình. Mình có thể rửa sạch được những cái bẩn thỉu, cái nhô uế. Number 6, the mouth is fragrant and nice, the words respected. Thứ 6 là cái miệng nó thơm, không bị hôi miệng. Và những lời mình nói được kính trọng, được tôn trọng. Number 7, your place of birth is superior. Thứ 7 là cái chỗ mình sinh trưởng là được tốt. For example, you're born to a good family. Chẳng hạn như mình sinh trưởng trong cái nhà tốt. Okay. All those are the kind of blessings that are prized in our culture, in our Asian culture. Yeah. Cái Á Đông mình quan trọng cái loại phước này. Any questions, comments? And with the Medicine Master Buddha Dharma, you have the 4 kinds of seekings. Cái pháp dược sư này á, là cái pháp đặc biệt giúp cho mình đạt được cái 4 cái loại cầu khác nhau. The four kinds of seekings that most people are after. Người á là thích cầu bốn cái loại mong cầu này. First is long life. Thứ nhất á là trường thọ. Okay. What does it mean? It means that you have a long and healthy life. Có nghĩa là một cuộc đời mình có mình sống lâu lớn tuổi và có đủ sức khỏe.
That is number one in terms of seeking for most people. Cái này phần lớn người ta đều cầu cái này hết. Because that is the basis of our life. We cannot enjoy our life and know happiness and do whatever we want in our life without a long life and without good health. Okay. Tại cái quan trọng nhất là mình phải cần có cái trường thọ, mình mới có thể làm những cái chuyện phần còn lại. Okay. And how do you plant the seeds for the long life? Làm sao mình trồng cái nhân để làm mình được trường thọ bây giờ? You plant the seeds by practicing the 8 vegetarian precepts, and you practice when you speak and explain the Dharma. Thành cái việc trồng cái nhân bằng cách nào? Cái nhân của cái trường thọ đó là mình giữ bát quan trai giới và mình giảng kinh, mình giảng pháp. That's all. Okay. That's the secret of the fountain of youth. That elusive fountain of youth that people are still trying to look for. Okay. Number 2, wealth. Phước nhiều. Okay. Wealth here comes from the Chinese word yao. Is it yao? Is it Danny? This character is yao. Phu yao, right? Phu rao. Huh? Phu rao. Phu rao. Rao. The word rao here, translated in Vietnamese is nhiều. What does it mean? What does rao mean? Huh? Rich? Rich? A lot. Abundant. Thank you. Abundance. That's the concept behind here. Behind is it yao or rao? Rao. Thank you. Rao. The concept behind rao is abundance, surplus. You see, wealth doesn't describe the state of the seeking here. You can have a lot, but what we're seeking here, we have more than we need. In abundance. Okay? That's the nature of our seeking. Mình cầu cái mình có thừa luôn. Nhiều mình dư dả, rộng rãi. Okay? That's what it means by rao, by wealth here, by nhiều là vậy đó. Là mình thừa quá đi, quá thừa đấy. Okay? Quá đầy đủ đi. And you get that by offering incense, flower and banner, reciting Buddha's name, and by practicing virtues and making vows. Làm sao mình làm giàu bây giờ? It's not. Làm giàu không phải là mình ra bằng cách mình ra mình ăn cướp nhà băng hoặc là đi bịp người ta hoặc là đi xổ số. You don't get rich by going rob a bank and gamble or play lotteries. Okay? You plant the seeds for wealth by offering incense, flowers, banner and so on. Tại mình trồng cái phước giàu có sau này bằng cách nào? Bằng cách mình cúng hương, mình dâng hương, mình cúng hoa, mình cúng phướng, cúng tràng, mình niệm Phật, và là mình giữ phước, mình tu phước, mình tu đức, mình lập nguyện. Okay? You see, the conventional wisdom is that you need money to make money. Here in Mahayana, you make cultivation to make money. Thành ra cái bí mật bên đại thừa mình á, người ta nghĩ là muốn giàu là phải có tiền, mới đẻ ra tiền được, có của mới đẻ ra của được. Còn bên đại thừa mình muốn giàu muốn thừa thải là mình phải tu. Okay, that's the secret about Mahayana. The reason you're not wealthy, you're not well off yet, is you don't know how to do it yet. Quý vị mà chưa phải là giàu có, mấy người giàu, with the rich one I don't care because I don't know about wealth, but I know about poverty. It's because you've been practicing the wrong dharmas, you've been doing the wrong things. Quý vị tu trật rồi, thành mới nghèo rồi.
Okay. Official position, quan vị. The nice thing about the official position, cái lý do ta cầu cái quan vị là sao? Là tại vì tiền nó vô đều, vừa được quyền, vừa được có thế lực, vừa có của cải nữa. Nice thing about official position is that you have influence, power, and remunerations. You have a steady source of income. Okay, and you're in position to make a lot of money for yourself and your relatives. Thành ra cái quan vị nó quan trọng là lại mình có được thế lực, có quyền lực và mình có được có cái lương bổng nó vào. Để quan trọng hơn nữa là mình vào cái tư thế mình có thể làm rất nhiều tiền cho gia đình mình, cho họ hàng mình. It is in the Asian wisdom, ancient wisdom is that official position, you have a good official position, then you can make a lot of money, either through all sorts of sources or through special connections and special tips. Same here in this country, right? Same thing. Yeah. Things haven't changed, right? Cái xã hội nó cũng như vậy. Cái có địa vị, quan vị nó giàu, nó quan trọng. Alright? And you get there by making images and contemplating meanings. Mình trồng cái nhân bằng cách nào? Bằng cách làm những cái hình tượng Phật Bồ Tát. Vậy là mình quán cái ý nghĩa của những cái pháp. Okay. And finally, và cuối cùng, the fourth seeking is that phần lớn người ta cầu con trai hoặc cầu con gái is for a son or daughter. Don't have a problem, right? Không ai cần cái đó phải không? See, the Asian culture, I don't know about the US, but the Asian culture, they believe they need to seek offspring so that for real good reason, economic. Okay. Bên Á Đông mình mình có cái phong trào mà mình cầu con cái là tại sao? Tại vì có cái lời tức rỗng, chẳng như bên Ấn Độ con gái á, là của hồi môn nó lớn lắm, tiền nó nhiều lắm. So for example in India, if you have a daughter, you can expect a good dowry. The daughter brings in a dowry when you marry her off. In India, it's the opposite. Huh? It's the opposite. Is it opposite? You have to pay the husband to take it over. Is that true? It's India. In India. Oh yeah, there's a common wisdom behind because the reason you pay the husband's family is because now the husband has to support your daughter, right? See, she just married off her daughter recently, so that's why I should ask her. Is that true? How did you have to give her money to give it away or pay money to give her away? Yes. But I thought the Asian culture is that there's some kind of civilization where the daughter brings in the dowry. Oh, it's in Africa. Đúng rồi, bên Phi Châu là lúc mà cưới vợ là phải đem trâu đem bò tới. So in Africa you need to bring over the goats and the sheep and the cows to get married. So the women are more prized. I'm wrong. You see? She's Oriental, you're not helpful. So it depends on your culture. So economic reasons. Or back then in Europe, you need a son and daughter because you need the hands to work in the farm. Hồi xưa bên Âu Châu phải cần có con cái để làm việc ngoài ruộng, trồng ruộng. Okay? So all those are economic reasons. Recently, it also pretty important is that because in Asian cultures they need a son because they need to take care of the altars. The ancestors' altars. Người Á Châu thì cần con cái để mà lo cho bàn thờ tổ tiên. Because they believe that they need to keep on feeding the ancestors with food and making food offerings and money offerings to keep them in good standings with the world. Thì họ tin ở Châu mình, Á Đông mình tin rằng là mình phải tiếp tục cúng dường cho tổ tiên mà để tổ tiên mình sung sướng đầy đủ. So they go to the altar and offer food of all the delicacies. Thành bởi vì
the Asian they do that. Người Á Châu mình làm chuyện nhiều lắm, là cứ có giỗ tổ tiên cái hàng cúng vong, cúng tổ tiên này. Okay, so we feed our ancestors. We have an annual thing where we cook up a feast and we feed the ancestors. Big deal in China. Big deal. Isn't that true? Is that still observed nowadays in the U.S. or not? You do that at home? You don't. Not anymore, right? This used to be the case in China because that's how we take care of our ancestors. Okay? Yes. Oh, but does that do the ancestors any good? Nothing. That's why it's discontinued. The women here, they got smart, they got here and said, it doesn't work. Mà họ không biết rằng họ làm như vậy, cái phong tục nó tốt, để thiệt ra cái đó là mê tín. Tại sao? Tại họ làm trật. Cái pháp mà cúng cho tổ tiên của họ chả giúp được gì hết. Họ làm một phiền não thêm nữa. Okay? That's why they discontinue that. If it worked, I can assure you that the ancestors will come and remind them. You need to keep on doing that. Lý do mà mình cần ngày cần không làm nữa, tại vì nếu thực sự nó có hiệu quả, tổ tiên mình tới nhắc mình rồi. Tao đói, mình tuần sau nhớ tới cúng cho tao nghe chưa? No. So that's why it doesn't work. Yeah, it's just nonsense. But the one of the reasons that's still important in Asian culture nowadays is that they want to have a boy so that they can prolong the family, keep up the family name. Thì bên Á Châu mình vẫn còn thích con trai tại để giữ được cái dòng dõi này. Okay. So, but not only having the son or daughter, but you have to realize that do not be misled into thinking that you know this Dharma, so you recite the Buddha's name, and then medicine master Buddha's name, and then you got a son or daughter. Đừng có nghĩ là nghe cái này xong ơi dễ như vậy thôi, muốn cầu con trai thì niệm Phật một cái là xong. It doesn't work like that. Không có hiệu quả đâu, quý vị nổi lòng tham là như vậy không có hiệu quả đâu. Tại sao vậy? It's the Dharma shows, reveals your level of sincerity. Cái pháp đó, nó cho mình cái lòng tin mình nó tới chừng nào, cái thành tâm đến chừng nào. Không có dễ đâu. Okay. It's not a casual thing. A son or a daughter is such a big deal, and you think you can get it just because, if I need to, I recite the Buddha's name, and I get a son or a daughter. Cái vị nghĩ đó, cái chuyện quan trọng của cuộc đời như vậy, chuyện vĩ đại như vậy, trọng đại như vậy, mình nghĩ mình nổi hứng là mình niệm Phật cái tự nhiên được người con trai con gái hả? Nó dễ như vậy hả? Yes. Cái đó là cái vọng tưởng. Vọng tưởng. Có người ta cầu có, người ta cầu không có, người cũng không có. Có người cầu có, but so she says it's a false thinking. That's true. But how come some get it and some don't? Tại sao người cầu được, có người cầu không được? Why is that? Tại sao? Hả? Có phước trước. First of all, they have prior blessings. Có thể lúc trước họ có phước trước rồi. Okay? Faith. Okay? Cái thành tâm. Sincerity. Faith is sincerity. Phải thành tâm. Đừng có. What happened is that you see people false think too much. For example, they listen to this lecture and say, okay, I need some money. Chẳng hạn như họ nghe giảng kinh, họ nói bây giờ tôi cần tiền. And what is it? He says that medicine master Buddha, you recite his name or practice his dharma, I get wealth. Okay, so I practice it. What's the big deal? Thành nói vì tôi cần tiền, mà cái pháp nói là tu cái pháp dược sư này sẽ được tiền, được nhiều tiền, vịt tiền, không mà được nhiều tiền chứ sợ. Tiền thừa rải nữa. Thì mình tu thôi. Cái tâm mình như vậy, tâm mình ngạo mạn, tâm mình khinh khi, tâm mình không coi trọng cái đó, tâm mình chỉ tham thôi. Như vậy thì làm sao có được cảm ứng. If you approach his secret here with a mind of greed, the mind of disrespect, the mind of half believing, mind not half believing. Okay, if it works, I believe. If it doesn't work, they superstition anyway. I suspect it's superstition kind of thing anyway in the first place. So she actually don't believe it. Okay.
So you approach it like that, how can you expect to get a response? You think Buddha is that stupid? You say, okay, Buddha, I recite your name and you give me $1 million. Có cái vị nghĩ là Phật dốt đến độ mà ngu đến độ mà nói là bây giờ niệm Phật thì Phật cho $1 triệu hả? What kind of Buddha is that? If you have the kind of Buddha, okay, then I like to believe that Buddha too. Nếu Phật như vậy tôi tin Phật rồi đó. I have yet to find a Buddha who's like that. Trước giờ tôi kiếm cái loại Phật đó chưa kiếm được ông nào như vậy hết. So you have to put out. You have to show, something to. You have to do something to invoke a response. Okay, what I explained to you is the Dharma is this kind of Dharma. If you practice with sincerity, you will obtain what you seek. Cái pháp này nói là nếu như quý vị tu cái pháp này giúp quý vị đạt cái vị muốn đang mong cầu đó. Đều biết tu cho đúng á, thì mới được. Okay? Yes. Bởi vì trên thế gian này ta tu làm nỏng nhiều lắm mà. Yeah. So she said that's why people, they cultivate on the facade only. They're not serious about it. That's right. Because that's why they can practice and practice lifetime after lifetime. They don't get any response. Bởi vì cái tu kiếp này cái kiếp khác không có cái cảm ứng nào hết. Hoàn toàn không có cảm ứng nào hết. Okay. All right. 342. 342. Moreover, if a person who suddenly has nightmares, sees ill omens, notices strange birds flocking together, or perceives many uncanny events in his dwelling, can worship and make offerings of many fine things of that world honored one, medicine master Duri like Tathagata, and the nightmare, ill omens and inauspicious things will disappear and we will no longer trouble him. Lại nếu có người bỗng có ác mộng, thấy những ác tướng như chim lạ đến tụ tập, hoặc chỗ ở hiện ra trăm điều quái dị, mà người ấy dùng những của báu cúng dường Đức Phật, Dược sư Lưu Ly Quang Như Lai, thì những ác mộng, ác tướng và những điều xấu ấy thảy đều ẩn hết, không còn thể tạo nạn nữa. Okay. This sutra here refers to some inauspicious things, some uncanny things that happens. Kinh đang diễn tả về những cái hiện tượng mà nó quái lạ, quái dị nó xảy ra trong cuộc đời mình. Chẳng hạn như ác mộng, for example, nightmares. Anyone had nightmares? Okay, one. Ill omens, hàng như những cái ác tướng. What are ill omens? Okay, in my house, we have a lot of back roads. Nhà tôi có nhiều con quả đen ở like Josephus house. Trước có đệ tử cách nhà tôi 2 cái nhà, quả đen tới nó tụ trước nhà đầy. Josephus, she used to have a back rows at her house, in front of her house, and on her house, on the roof and the backyard, lots of them. Có đệ tử tôi nó bị quả đen tới trước nhà, nó đậu trước nhà đầy nhà, rồi cái đường á, nó đậu ngay đường trước nhà, đậu trước sân nhà, đậu sau sân nhà, nó đậu trên nóc nhà, đen thui. Biết tại sao không? Nó đi chữa bệnh người ta. She used to heal people. And because of that, okay, not only that, her husband is possessed by a ghost. He has depression his entire life. Chồng bà là bị chán nản, chán đời đó, depression đó. Okay, suốt đời luôn, rất là nặng.
she constantly, frequently have nightmares, and even ghosts and spirits even usurp her during the sleep. Rồi quỷ thần á, nó tới nó làm ác mộng, xong nó còn hành trong lúc ngủ nữa. Thú như sao? And all things are because of past karmas or những cái chuyện nó xảy ra đó là tại vì những cái nghiệp quá khứ mình. Or the four great elements out of balance, hoặc là cái tứ đại nó bị không được điều hòa. Or you disturbed by ghosts and spirits, hoặc là bị quỷ và thần nó tới nó phá. Okay, this is way beyond anyone, any human knowledge can do, can help. Cái này là ngoài cái hiểu biết của cái thế gian pháp giúp được. Yes. Tại sao cái người này đi chữa bệnh cho người ta mà trước phần nào mà tại sao mà nó có cái niệm xấu như vậy? Thì gọi là đi thọc gậy bánh xe, thì nó tới nó thọc gậy bánh xe lại thôi. Người ta không hiểu rằng là mấy cái chữa bệnh là cái phiền phức đó. Mấy người bình hoàng là tại vì quỷ thần nó tới nó quýnh. Bây giờ đi chữa người ta là mình đừng quýnh lộn với quỷ với thần. Thì nó gửi người tới nó hành mình. Chắc mình không có đủ phước bá đi hoặc là không đủ. Thành ra quý vị cứ nghĩ là cái bệnh hoàng là tới gặp thầy gặp cô gặp này nọ để giúp đỡ gì, thì ra quý vị đem bệnh hoàng đem quỷ thần tới. Mấy thầy với cô là dài đó. Tại phiền lắm, đụng vào mấy cái đó là phiền dễ sợ. Thành cái dạng như cái dòng của mình, cái đời mình đó, đồng tiêu hóa cấm chữa bệnh như vậy. Mình có pháp chữa bệnh mà tiêu hóa không cho phép chữa bệnh. Tại vì phiền phức đụng vào quỷ thần. So for example, Master Shenhua, generation, my generation, goal generation, we have the Dharma that can deal with the ghosts and spirits, so we can do healing. And yet Master Shenhua forbids us to do healing. It's because we don't know how to deal with the ghosts and spirits. It's a very messy business. Okay? What people don't realize is that all these nightmares, the ill omens, the uncanny events, quý vị không biết rằng á, những cái ác mộng, những cái ác tướng, những cái chuyện mà quái dị nó xảy ra đó, okay, they're all creating from our mind alone. Cái đó là từ cái tâm mình nó tạo ra hết. Okay, and because of that, if the mind sees no evil, no big deal. Thành khi cái tâm mình mà nhìn cái đó là không chuyện gì xảy ra thì không sao hết. On the other hand, if your mind moves, you become scared or afflicted. Okay? Then you suffer. Ngược lại, nếu cái tâm mình nó dao động, tâm mình nó sợ sệt, thì mình bị phiền não, mình bị khổ. So you are in control. You decide you need to suffer. That's why you're doing to yourself. Okay. And the medicine master Buddha can really provide relief. Tu cái pháp dược sư này có những cái triệu chứng này là được giúp. So for example, one day my disciple, một lần đệ tử tôi mới kể tôi mơ bị phải đè. Nó tới nó vào giường. Okay. So one time she told me that she felt someone in her bed doing terrible things, and she was so frightened. She woke up, sợ quá.
thức dậy. Okay. And the only thing she knew back then was recite the Buddha's name, the medicine master Buddha's name. Sợ đó đều nhớ, tại tôi truyền pháp đó rồi, thành biết tụng danh hiệu dược sư Phật. Okay, and then tụng một tí, xong rồi khi mà tâm nó bình tĩnh lại rồi thì nó ngủ lại nó biến mất. So what happened is she recited for a while until she calmed down, went back to sleep, and it didn't come back. Cái lúc mà sợ như vậy á thì biết niệm Phật á, đó cái biết được nhất tâm hơn tí, có thành tâm hơn tí, thành được cảm ứng. So what happened when she was that scared, she became single-minded, became more sincere, because that's the only thing she has left. Chỉ còn một danh hiệu Phật thôi mới cứu được thôi. Tin được như vậy, thành được cảm ứng này. So she was sincere, and she saw that medicine master Buddha is the only choice she has to get some relief. That's why she could concentrate, sincerely recite for a while, and calm down. And that's why all that ghost didn't come back. It was afraid of that Buddha. It really works, folks. If you're really sincere and you're single-minded, you will get a response. Quý vị nhất tâm mà tu sẽ được cảm ứng. Đó là tâm đó. Okay. Questions? Lý do sao lại có một trường hợp mà Nam với Nhật Nam như trường hợp cái gì thì tại vì tâm bậy. tư tưởng Người không đàng hoàng. Lúc trước khi tu không đàng hoàng, tâm bậy. Thành bây giờ tu tới nó cái vẫn còn cái tạp khí đó, thành tới nó quên. Cái chuyện mà nó xảy ra như vậy, bị nó tới nó quấy mình, cái độ mà đến độ như vậy rồi là không tốt, nặng. Người ta phiền,ถ้าmình mở cửa nó vào, mình có gì nó mới vào được. cái này tại vì cái khẩu nghiệp mình hoặc là cái tư tưởng mình hoặc là trước bậy bạ, trước cái hàng đi chơi bậy bạ. Rồi bây giờ mình muốn tu thì cái tụi bị bạ nó tới nó chọc mình lại, nó sao bỏ tôi được, tôi nhớ. Thành cái nghiệp thì mình tạo trên quá khứ mình phải cản, thì mình đổi hướng một cái nó tới nó chặn được, không phải là chướng ngại. So what happened is that you create all these, let's say, all these bad habits, okay, and then you decide to cultivate, and let's say you want to change course. All your past friends will certainly come around and remind you that they miss you and pay you a visit. That's what happened with that ghost. Mình cẩn thận á, mình làm bậy là mình đi chơi với ma với quỷ. So when you create offenses, you're in the company of ghosts and spirits. You indulge in unwholesome karmas. That's what you do. You're creating infinities with them. So now you're trying to change course. They miss you. They come around and say, hey, see, remember how great it was? Thành nó khi mà mình làm bậy thì mình tạo cái duyên với tụi nó. Rồi bây giờ mình muốn tu thì nó nhắc lại, nó rước mình đi chơi với nhau vui, nhớ cái vui nữa. Khổ lắm. It comes around, it comes back and haunts you. No two ways about it. Okay. Any other questions?
Đó là ác mộng. Ác mộng đó là cái đó là chuyện thường thường, ai cũng bị nhiều, không phải mình chứ tôi bị như vậy. Tôi bị kim nó to, nó to nó chích mình, cái tim nó còn to hơn mình nữa. She said when she was younger, she has used to have these nightmares of a huge rock rolling down and crushing her. And I said, yeah, it's common to everyone. He's not the only one who has that kind of dream. Isn't that true? Don't you have dreams like that? No. My dream is slightly different. My dream is like I met with this huge syringe, much bigger than my own body. and it was injected into my body. It's a scary thing. That's why I'm scared of syringes in my entire life. Bởi vì cuộc đời tôi sợ kim lắm. And they come back, it's the same dream, right? Cái loại ác mộng nó trở lại hoài à. Right? It's the same rock and roll, the same syringe. I saw every single time. Mỗi lần tôi mơ ác mộng gặp toàn cái kim nữa không à. (346) When a person is endangered by water, fire, knives, or poison, or finds himself on a steep cliff or in a dangerous place, or faces fierce elephants, lions, tigers, wolves, bears, poisonous snakes, scorpions, centipedes, millipedes, mosquitoes, gnats, and other frightful things, if he can single-mindedly recollect, worship, and make offerings to that Buddha, he will be liberated from all those frightful things. When other countries invade, or when there are thieves or riots, or if a person can recollect and worship that Tathagata, then he will be free of all these as well. Nếu gặp hiểm nạn như nước, lửa, đao, độc và treo leo, hoặc các sự sợ hãi như ác, voi, sư tử, cọp, sói, gấu, rắn độc, bò cạp, rít, sên, lằn, muỗi, đẳng, mà chí tâm ý niệm Ngài và cung kính cúng dường thì được thoát khỏi những sợ hãi ấy. Hoặc nếu bị nước khác xâm lăng, nhiễu hại, trộm cướp, phản loạn, mà ý niệm và cung kính Đức Phật Dược Sư thì cũng được thoát khỏi những nạn ấy. The frightening things and their causes. The reason you see these frightening things because of you planted the causes for them. Lý do gặp những cảnh chuyện hãi hùng dễ sợ tại vì trồng nhân rồi. For example, the water disaster, chẳng hạn như những cái thủy tai, it's from greed, nó tại vì lòng tham. Fire difficulty, chẳng hạn như bị cháy, from anger, vì cái lòng sân. War, chiến tranh, because evil views. Don't you think so? Cái vị nghĩ sao? Chiến tranh thì về những cái ác kiến. Poison, hoặc là thấy độc, because of stupidity, vì cái ngu si vô minh của mình. Hanging on a cliff, chased by evil people, falling from Vajra mountain, arrogance. Bị treo ở trên hông núi, hoặc là bị người ác rượt, hoặc bị rớt xuống núi, đó là tại vì cái ngạo mạn của mình. Dangerous pits, encounter enemies surrounded by bandits, pushed down fire pit, dangerous places in wilderness, besieged by evil beasts, doubt. Hoặc là vì nếu như cái tâm mình đó là có cái nghi hoặc đó, thì mình gặp những cái cảnh những cái cảnh như là hố sâu, hoặc là bị kẻ thù bao vây, hoặc bị trộm cướp bao vây, hoặc là bị đẩy xuống cái hố lửa, hoặc là bị gặp những cái chỗ nguy hiểm trong cái vùng hoang dã, hoặc là bị thú nó bao vây, như chó sói nó bao vây chẳng hạn.
Đó là cái dòng nghi của mình. Evil elephant hoặc là bị voi dữ, voi ác á, from haughtiness, vì cái lòng tự cao của mình. Lion hoặc mơ thấy voi, hoặc là thấy sư tử, because you're a little bit crazy, mình hơi điên đấy. Ferocious tiger eating man, họ gặp cọp ăn thịt người, from your harming mind, cái tâm mà muốn đi hại người ta đó. Okay, thấy voi, thấy cọp. The wolves overly greedy, like to trample and gossip. Hoặc là thấy chó sói, là mình tham, mình thích bắt lẻo, mình keo kiệt. You see bear killing and drinking blood from covering. Thấy gấu giết và ăn máu, uống máu, cho đó là tại mình che. The poisonous snakes, the kind that when you die one bit, is from your hatred. Rắn độc, cái loại mà khi mà cắn mình chết thì là tại vì cái lòng hận thù của mình. Scorpion, tail has poison, very painful, stung from vexation. Hoặc là bị bồ cạp, cái đuôi nó có chất độc và nó chích một cái rất là đau nhức nhói dễ sợ. Đó là tại vì cái phiền não của mình. Centipede, trăm chân, from dementia, bị điên. Small centipede, con rít nhỏ, là thích nịnh bợ. Toadism, mosquitoes and gadflies, some jealousy. Ruồi với muỗi là vì ganh tị. Didn't you say you have some white flies in the house? Outside it's an infestation all over. Oh, so it's just not from jealousy, huh? I don't know. Maybe. And if you can, with utmost sincerity, recollect the Buddha's name, nếu mà có thể chí tâm ý niệm tới Đức Phật Dược sư Lưu Ly Quang, and make offerings to Medicine Master Buddha, or make offerings to Medicine Master Buddha, hoặc là mình cúng dường cho Dược sư Phật. The inner poisons that brings about the evil animals, thì cái nội độc của mình trong tâm mình á, là nó đem tới những cái ác thú đó. No outer poisons, hoặc là cái độc ở ngoài đối với mình, đối với người khác. That brings about evil humans coming to harm you, cannot harm you, and you can even obtain liberation. Thì những cái loại độc đó không hại mình còn được giải thoát. Okay. Also, you also mentioned Sutra also mentioned invasion. Kinh còn có nói về cái chuyện bị xâm lăng. Okay, xâm lấn. Physically, it's from all this country invading us, hoặc những khác tới xâm lăng nước mình. Or culturally, like it happens in Tibet. Okay, hoặc là bên Tây Tạng đó, thì họ bị tàu nó qua, nó lấy, nó xâm lăng nước, nó nuốt cái văn hóa luôn. Okay. So culturally, the people lose their rights to their culture, their cultural heritages, as well as their rights as citizens of the country. Để họ mất cái dân chúng, nó mất cái quyền lợi của cái người công dân, cũng giống như mất quyền lợi mà được hưởng những cái gia tài của cái văn hóa, nền văn hóa mình, mất cái đó luôn. Okay. So with these types of invasion, okay, comes about because they don't know how to defend themselves. Lý do bị xâm lăng là tại vì không biết tự bảo vệ đấy. How do you build your self-defense? Not with an army. Không phải vì mình có lực lượng lính để mình bảo vệ đâu. You practice with medicine master Buddha Dharma. No, you have nothing to worry about. Nếu tu được cái pháp dược sư này thì không bị xâm lăng. It makes me wonder why these Tibetans don't practice this Dharma. Tôi thắc mắc hoài tại sao mấy người ta tạng tu pháp dược sư. I don't understand. I thought they do have a medicine master Buddha.
But apparently they're not practicing it. Because if they do, they shouldn't have any problems. Tôi thắc mắc hoài tại sao bên người ta Tạng người ta không có cái tu, ta bị xâm lăng này. What happens is they're so preoccupied with trying to have a good rebirth, that they don't neglect a lot of the other dharmas. Tôi nghĩ là họ chú trọng về cái muốn được sanh cái cõi sanh kiếp sau sanh được vài cuộc cõi tốt ấy. Thành họ không chú trọng cái khác. There's something lacking in that approach in my mind. Okay. That's why the more I look into it, the less I become impressed with their understanding of the Dharma. Bởi cả ngày tôi nhìn tôi còn thấy không có thích cái pháp đó lắm, tại vì họ không hiểu. Có những cái pháp mà rõ ràng cái Phật pháp nó rõ ràng như vậy, đâu có gì phải lo mấy chuyện này. Bỗng nhiên bị xâm lăng cái chuyện lạ như vậy. It bothers me. You know? There's a difference between being invaded and leaving the country. Cái khác biệt giữa hàng như because the Chinese patriarchs, they choose to leave China. They choose to leave India on their own volition. They're not invaded. Hồi xưa mấy tổ họ bỏ từ Ấn Độ qua tàu là họ quyết định họ bỏ đi chứ không phải bị xâm lăng nha. Phật giáo mình bỏ đi là tại mình bỏ đi, tại mình muốn cạnh tranh người ta. They chose to leave because they did not want to compete with their rivals, and they found that going to another place is more productive than engaging in fighting. Me living India? India or from China to here. Hoặc là bây giờ hồi xưa họ từ Ấn Độ họ bỏ qua tàu, bây giờ từ tàu họ bỏ qua nước Mỹ này. Okay, for a reason, because they do not engage in fighting. Back then in India, the Hindus were very bloodthirsty. They would go after the monks and nuns. Thời đó ông Bồ Đề Ma mà qua đây là tại vì hồi đó bên tụi Ấn Độ giáo nó muốn mấy thầy mấy cô thành người phải chạy. Why is that? You stay there, they commit offenses. They will kill you, they fall to the hells. Thành phải chạy đi, tại vì nếu ở đó nó sát sanh, nó làm mình chảy máu, nó đọa địa ngục. Mình thể it's from compassion, not from fear of personal safety. Bởi mấy thầy mấy tổ sư nó bỏ Ấn Độ qua con tàu là vì từ bi chứ không phải vì sợ nghe cái gì. Đừng hiểu lầm chị nghe chưa? There's a difference, right? Between fear and compassion. Okay? Now from China to here, rồi từ tàu bỏ cái đây là sao nhỉ? Because of persecution from the communists. Tại vì chính phủ Trung Cộng từ xưa là bị đàn áp Phật giáo. Okay, so they had to go. And here is much better to start over here, because people here have superior roots. Rồi họ một phần bị đàn áp, một phần khác nữa. Tổ sư mới thấy là cái xứ này, cái xứ Mỹ này á, cái căn cơ người xứ Mỹ này rất là cao, tu thành công rất là lẹ. Người đây căn cơ rất là cao. Thành phải qua đây. Okay? So it seems to be guided from wisdom. That's why they make all these moves. And in contrast, you compare the Chinese to the Tibetan Dharma. Tibetan, some confusion somewhere. There's some lacking of clarity of what they need to do to practice. Đối với tôi, cái pháp Tây Tạng nó hơi kém một tí, tại vì không thấy cái tu. Okay. Oh well, I'm just a small time monk. Tôi tiểu tăng nói tầm phào quý vị nghe cho vui vậy thôi, vậy còn tin là chuyện quý vị, không phải chuyện của tôi.
Believe or no, you believe or not, it's your problem, not mine. I just open my mouth and speak. I don't claim to be speaking the truth. Tôi không dám nói là sự thật. Tôi chỉ nói cái gì cái tư tưởng tôi thôi. Yeah. Tây Tạng nó tu thành tâm đúng không? Tu rất là thành tâm, mình thấy nó lại đó, thì mình thấy mệt, mình thấy đáng phục lắm. Có thành tâm lắm chứ. Nhưng điều về nó tu mình thấy lại nó nội cho cái lại đó mình thấy mình hài lòng được đâu. Chứ người Việt Nam tôi thấy nhiều người thành tâm đâu phải nó thiếu thua gì Tây Tạng. She says, I looked at the Tibet and I see them are very sincere. The sincerity level is very high. I say, yeah, that's true. Even like the way they bow is very, very sincere, very, very good sincerity. I said, yeah, that's true. I only see the Vietnamese and me and some and lots of Chinese. The sincerity level is very high too. They know and then they know better. Thành tâm như vậy không có pháp không sao tu được. Nhưng Hư Vân hồi nãy tôi nói đó, muốn tu thôi, đâu có pháp tu. Là ông Tư Hư Vân, có ai mà thành tâm mà ngộ không? Ăn mà một ngày mà ăn cái hạt đắng á, để mà no bụng thôi. Đói cái độ mà đến phụ phải ăn hạt đắng thôi chịu không nổi. Mà ăn này nó đắng quá, ăn được ăn nhiều nữa, thành ốm nhách như cái quả diêm vậy. Ta tu như vậy, ai thành công bằng không? Có nghĩ là tụi Tây Tạng thành công bằng ông Hư Vân không? Đúng có nghĩa là thành công đó. I'm saying like Master Shiji and I told you earlier, his example. Look at his sincerity. The guy practiced ascetic practices. He ate one meal a day. He would go hungry and he couldn't take the hunger pangs anymore, so he went and got some pine nuts. Extremely bitter. You don't want to fill your stomach with that, okay? You probably can't feel. Cái nó đắng như vậy sao mà ăn no bụng được? Ăn tí xong rồi đắng quá thôi mình ngừng lại. Ai thành tâm mà can you be more sincere than that? Practicing ascetic practices. Look at where it took him. Đó, sau tu 10 năm á, đi tới đâu? Không có dễ đâu. Thành tâm là một chuyện, phải có phước mới tu được, thành tâm là đủ. Okay. Moreover, Manjushri, there may be good men and women of pure faith who all their lives do not worship other gods, but single-mindedly take refuge with the Buddha, the Dharma, and the Sangha. They receive under whole precepts, such as the 5 precepts, the 10 precepts, the 400 precepts of Bodhisattva, 250 precepts of a bhikshu, and the 500 precepts of a bhikshuni. Perhaps they have violated some of the precepts they received, afraid of falling into the evil destinies. If they concentrate on reciting the Buddha's name and worship and make offerings to him, they definitely will not be reborn in the 3 evil destinies. This is where China and Vietnamese. Lại nữa mang thu thất lời nếu có tịnh tín, thiền nam tử, thiền nữ, nhân đẳng, cho đến ngày chết không thờ trời khác, chỉ nhất tông quy Phật pháp tăng, thọ trì giới cấm hoặc 5 giới, 10 giới Bồ Tát, 400 giới tỳ kheo, 250 giới tỳ kheo ni, 500 giới. Nếu có hủy phạm những giới đã thọ, sờ đọa vào ác thú, nếu có thể chuyên tâm niệm danh hiệu Ngài và cung kính cúng dường thiếu cái định không thọ sanh trong 3 ác thú. This is the fact that this is to me one of the beauties of this Dharma. Đây là một những cái pháp mà cái này là những cái tinh túy của pháp dược sư. Có ông này mới có, pháp này mới có rồi, mấy pháp không có. Only in this Dharma, this Dharma door here, where it deal with breaking precept. Lúc mình phá giới, phạm giới, thì cái pháp dược sư giúp mình chữa được. So when you break precepts, this Dharma door here can make you whole again. Đặc biệt của pháp dược sư. Bởi vậy, thành bởi giờ ông tuyên hóa buổi sáng chúng tôi mới niệm cái danh hiệu dược sư như vậy. That's why in the morning ceremony, Master Srinivas brought to this country here, we recite Medicine Master Buddha's name in the morning. Dược sư ở đây không có đâu. Đâu dược sư đâu? Đây giờ con có dược sư. Từ ngày dược sư à? Dược sư kia.
cái tượng đỏ, cái tường đỏ, cái tường lớn này. tường lớn đó với cái tường nhỏ nữa. Cái chùa này cái duyên dễ sợ, quý vị đừng tưởng. The Infinity Temple is extremely extraordinary. Okay, this year here I explain two sutras. Năm này á, tôi giảng tịnh độ xong rồi tôi kiếm cái chỗ có cái Phật điện để tôi giảng hai cái kinh Dược Sư với kinh Địa Tạng. Two sutras, Medicine Master Sutra and Earth Store Sutra. I walked in here, what did I see? Tôi vào đây một cái hai cái tượng Địa Tạng với tượng Dược Sư với Tam Thánh, and then the three sages from the Pure Land. Coincidence, huh? You think so? Tôi nghĩ cái này cái chuyện ngẫu nhiên hả? Thấy dễ sợ. Bồ Tát, Phật là sắp đặt hết. And then you think it's coincidence? Okay, it's coincidence. And then later now the temple is ours. Bây giờ chùa của mình, chỗ mình tu. Ngẫu nhiên hả? Thấy dễ sợ hả? See? Tu là có cảm ứng nhưng chơi đâu. See, sincerity, you sincerely cultivate, you obtain a response. Okay? So, one comment about the Vietnamese text. Tôi nói một cái, tôi nói nhỏ nêu cái ví dụ cái ví dụ cho quý vị thấy cái kinh điển Việt Nam. Tôi đọc cái kinh điển trên internet á, cái điển kinh Dược Sư này á, thì tại tôi cần dịch từ tiếng Tàu, tiếng Anh ra tiếng Việt. Because I needed to translate from English, Chinese into Vietnamese. So I looked up a Vietnamese version of this Medicine Master Sutra. And this section here, rằng cái phần này khi mà họ dịch ra thì mấy thầy mấy cô, you notice that the Bodhisattva precepts is 400 Bodhisattva precepts. It says, Vietnamese says it's 400, the text says 400 Bodhisattva precepts. Actually, the Vietnamese translation is 10 major precepts and 48 minor precepts and bodhisattvas. So they decided to change it from 400 to 10 and 48. Because they couldn't find anything that has 400 bodhisattva precepts. Or they changed the Bhikshuni precepts from 500 to 348. They changed this 500 to 348 because they thought there's no such a thing. Right now the Bhikshuni receive only 348 precepts. Okay, this translation here, quý vị tu cái kinh này mà đọc mấy cái kinh mà điển Việt Nam mình dịch trật lất ấy, tu trật lất theo. Phiền dễ sợ, thấy nghèo, cái pháp Việt Nam nghèo dễ sợ, kinh trật quá trời. So the Vietnamese Dharma Sutra translation is horrible as far as I'm concerned. Horrible. So inaccurate. No wonder the Vietnamese monks and nuns, when they practice, they don't get very far. Ta nói thiệt, mấy thầy mấy cô tu không đi tới đâu hết. Okay? To me, it's a waste. You have an appointment here. I think someone here for the projector appointment, I think. To me, if you spend your life, devote your life to become a monk, a left-form person, okay, you better have some dharma to practice because you don't want to waste your life. Tại mình đã bỏ cuộc đời mình đi theo tu rồi, okay, mà không có pháp tu ấy, phí cuộc đời mình, uổng dễ sợ. Cái phước mà làm người xuất gia là phước lớn không thể tưởng được. Đừng phí cái. Tại mình tu, mình có pháp tu ấy, là mình ngồi để mình thọ nhận cái của ăn người ta là mình chảy túi. Because as a left-form person, I sit here and receive your offerings. Okay, we are bleeding big time.
Thành tôi người xuất gia tôi sợ cái chuyện bị cúng dường để sợ. Là cúng dường á là tổn phước không thể tưởng được. Đã làm cuộc đời như vậy mà không có pháp tu này, tôi thấy cái chuyện rất là đáng tiếc. She asked a real good question. She asked, how come the Vietnamese sutras translation are so erroneous? How come? She says it's a tradition where each one has his own version, has own ideas on what to do. Okay, monks and nuns have nothing else to do anyway, so they translate whatever they please. You know, so they once they're done, they publish it. But that's not the real reason. Cái lý do chính đáng là không phải như vậy đâu. Cái lý do chính đáng là tại vì chưa hiểu pháp mà không dịch được. Chưa phải. Tu chưa tới nơi tới chỗ, thành chưa hiểu được cái pháp tu ra sao. Thì khi mình dịch ra, mình chỉ dịch cái chữ, cho mình dịch được cái ý của cái tổ sư, cái ý của Phật. What happened is that their cultivation level is too low, so they don't understand the meaning of the sutras, the Buddha's meaning, or the Bodhisattva or the patriarch's meaning. That's why when they translate, they only translate the meaning of the words, not the meaning behind it. What happened? He's leaving? No, he said he will come back at 3 o'clock when nobody's here and he can walk around. Oh, he can walk around. He's it doesn't bother me. He said he was stuck on travel time, so he might want Okay, to go that's fine. eat. It's nice. Okay, fine. We're looking at some projection system here, just in case people bitch about it. So. Okay. Anyway, muốn dịch á, kinh điển phải tu tới nơi tới chỗ mới dịch được. Truyền thống của Tàu như vậy, Việt Nam mình có được cái truyền thống đó. So the Chinese, when they translate, the Chinese translate from Sanskrit into Chinese. Okay, it's from people who are accomplished cultivators. Khi mà họ dịch kinh từ cái tạng tiếng Phạn ra tiếng Tàu á, những người dịch đó trình độ rất là cao. Còn những người thầy cô mà dịch từ tiếng Tàu á, hoặc tiếng Phạn ra tiếng Việt Nam mình trình độ thấp quá. Thành thật mà nói như quá thấp rồi. Nếu mà đi học chữ thôi á, thì ai học không được. Học chữ đâu có hiểu được cái kinh. What happened is you can go and get a degree in Buddhology and think you understand what the Buddha explains. Good luck. Ra cái bằng thạc sĩ đâu có nghĩa mà hiểu được Phật pháp này. Hiểu chữ thôi, đâu có hiểu được cái pháp. So you understand the words maybe. At best you understand what the word means. But can you understand the Dharma? Làm sao hiểu pháp được? Không có thiền sao hiểu sao mình dịch thiền được? Okay. So for example, a lot of Vietnamese chant masters translated chant text. Nhiều người thiền sư Việt Nam dịch mà mấy cái lời giảng của mấy thiền sư bên Tàu qua, dịch trật lất hết. Wrong translations. They have no idea what they're translating. Too low level. Trình độ thấp quá. And the thing is that the reason why, another reason why there's so many translations, lý do cái gì mà tại sao có nhiều người dịch như vậy là tại sao? Tại vì dịch như vậy á, Phật tử ta không biết, ta cúng dường mình dễ sợ. What happened is that the people who translate sutras and texts, they receive a lot of offerings. That's right. Why is that? Tại sao vậy?
Thì nó không khác đâu, tại người dịch nó không hiểu tới những việc không khác. Cái chữ nó hơi khác với những điều cái lời Phật dạy nó không khác, chữ dùng nó khác, điều cái ý Phật nó không khác. Thì bởi cái khổ là khi người ta dùng học cái chữ người ta dịch cũng được vì vậy đó. Khổ lắm, thì nó thiệt. Sư cô cái kinh điển Việt Nam mình dịch rất nhiều quá này, nói cái đụng chạm không à. Nhất là tôi con nít nữa, đứa bắt con rồi dám nói là hòa thượng tọa nó dịch kinh là trật hết. Mà tư cách mình dám nói với trước mặt người ta như vậy. Mình biết trật mà mình không nói á, thì cái việc cái tiếp tục tu nó cái tu theo cái pháp là cái kinh nói như vậy, kinh nói trật lất mà nói gì biết gì mà nói. Rồi, tôi gặp nhiều người tăng trẻ bây giờ nói thầy nó trật rồi, tại sao? Rõ ràng tôi đọc trong cái kinh Địa Tạng nói như vậy, thầy giảng trật lất. Bắt con đó mới xuất gia đây nó đọc kinh, nó đọc dễ sợ lắm. Đọc cái nói nó đọc thuộc kinh thuộc lầu luôn, nó là kinh Địa Tạng nói như này, nó nói từ đầu tới cuối, nó trích ra một khúc vậy tôi, nó nói là dẫn chứng cho thầy biết cái kinh Địa Tạng nói như vậy, thầy nói sai. Là sai vậy? Kinh từ đâu ra? Hòa thượng tọa dịch ra mà, sao mà sai được? I said I encountered a young monk who quoted the Earth Door Sutra. It says, "What you explain, your explanation, your interpretation of Earth Door Dharma is wrong." I said, "Well, how come? What makes you say so?" He said, "Because according to the sutra, he is a young man, a young monk. He recited the one whole paragraph of Earth Door Sutra and says, this is the translation. It says so. I read it. And the translation comes from a high-level Vietnamese Sangha. Who am I to contradict them?" Sao giờ tụi nó theo tu như vậy đó. Tổ qua nhập ma, nó điên lũ với nhau. Yeah. Vietnamese sutra, they translated from Chinese or the, Mostly Chinese. So the original text is Chinese, right? Yes. Is it true that like 100 or 200 years ago, Vietnamese used Chinese language, Right. language? Not anymore. Right. These alphabets is only very recent history. Am I correct? No, it's an old Vietnamese, very close to Cantonese. The old Vietnamese. Sometimes when you say, I can recognize. Yeah, it's very close to Cantonese. So but the text here is mostly newer Vietnamese. So there was a sound system, a phonetic system. Yes. Close to Cantonese. What Very about close. The written language? The written language is using the Romanization. So it's not Chinese writing originally. If they stuck to one character per character, one Chinese character to all Vietnamese character, then the text is very accurate. Yeah, that should be the same. But it's not. So the young ones, cái thời buổi này, hồi xưa nếu dùng cái chữ cổ văn Tàu mình dịch ra cổ văn Việt Nam mình đó, thì rất là chính xác và nó dịch từng chữ mà nó rất chính xác. Thì bây giờ mấy thầy mấy cô giảng, mấy hòa thượng giảng toàn chữ thông thường không, thành cái chữ nó trật hết, ý nó trật hết. That's why when I investigate the Mahayana, I had to go back to Chinese text because that's the original text I want. I don't care for the English translation. Ngay lúc mà tôi tu, tôi đọc tiếng Việt trật tôi bất mãn rồi. Tôi tìm tiếng Anh của bên nhóm tiêu hóa dịch ra, tôi cũng không có hoàn toàn đồng ý nữa. Tôi phải kiếm chữ Tàu, đọc chữ Tàu á, nhìn chữ Tàu á, học mới được. Còn họ dịch ra là trật hết. So grammar, Vietnamese grammar, is it close to Chinese one or slightly different? The old Vietnamese is just like Chinese. It's like Chinese. It's no different. But here, the sutra goes to the front.
And then 药师, right? Is that Yeah. how I'm reading it? That's right. So it's not 药师 Yeah, but it's 经 slightly 药师. different variation, but so the grammar is slightly different. But it's not a grammar. It doesn't matter what the grammar. For example, I'm happy with the English translation. Nói ví dụ như nếu kinh dịch tiếng Tàu ra hiện bây giờ kinh dịch tiếng Tàu qua tiếng Anh á, bên Phạm Bực Thành á, dịch là hay nhất. So for example, translation from Chinese into English, right now Mahayana text, DRBA text is the best, most accurate. Much more accurate than all the professors from all the Buddhology of the departments or all the universities of the world. Những cái thầy mà dạy về chuyên môn nghiên cứu về Phật giáo đó, thầy cô nghiên cứu Phật giáo đó, tất cả những cái đại học trên thế giới này dịch được trật hết, trật lất hết. I tell you how difficult it is. Họ là người chuyên viên học tiếng Tàu đó nghe. Do you remember these academians know Sanskrit, they know Chinese, and they're very well, they're fluent in English. Họ biết 3 thứ tiếng luôn, tiếng Phạn, tiếng Anh với tiếng Tàu. Mà dịch còn trật, dễ sời đó. Họ chuyên viên, họ bỏ cuộc đời họ để nghiên cứu để mình dịch thôi, dịch còn trật. Đằng này mình á, mấy thầy mấy cô là đi học hệ nghề của họ, học ra cái bằng của họ, tức trình độ thấp hơn họ nữa, dịch sao bằng họ nữa, trật lất hết. Thấy khổ không? Mà kinh mà dịch trật như vậy mà sao mình phương pháp là mình tu như vậy? Kinh muốn tu định phải học kinh. If you want to cultivate concentration, samadhi, you need to investigate sutras. You don't have sutras, you cannot cultivate samadhi. Nên vì vậy, cái định lực nên mấy thầy mấy cô quá dở, quá yếu. Thấy chưa? Chú Tàu xa, nó thiệt chú xa. Okay, now I just insulted a lot of Vietnamese monks and nuns, which I usually do. Bởi vậy đường Việt Nam mình thu xa không thể tưởng được. Quá yếu. You know, the Vietnamese Buddhism far inferior to Chinese. Personal. You can quote me on that. Far inferior. Tu xa không thể tưởng được. Xa chỗ nào? Khoan để tôi nói. I have proof. Xa ở chỗ là định lực mình thua bên Tàu, xa không thể tưởng được. I say, why do I say that the Vietnamese Buddhism is so much inferior as compared to the Chinese Buddhism? What proof do I have? My proof is that the Vietnamese samadhi or concentration attainment level is far much lower than the Chinese. Much lower. Even lower than the American cultivator. Ngay thua người Mỹ tu mới sau này là hơn mình rồi. Sư cô biết không? Tu Mỹ đó, nó hơn mình rồi. Đừng nói trên trời dưới đất cho tôi. Việt Nam mình, Phật giáo mà truyền thống Việt Nam mình là có từ đời Trần đời Lý vậy. Ngay bây giờ mình có ngày tồn tại ngày hôm nay hả? Những người Mỹ nó mới, ông Tuyên Hóa mới đem pháp hôm qua nó mới 3-40 năm, mình thua người Mỹ xa rồi. I'm saying the Chinese, Master Hsuan Hua brought the Chinese Buddhism to this country for 30-40 years now, whereas the Vietnamese Buddhism has been around since like thousands of years, right? Several thousands of years. Right now, after 40 years of cultivation, the American cultivators far surpass all the Vietnamese monks and nuns already. Mình thua xa Ấn Độ như vậy. Mình cứ ngồi mình nói tôi biết Phật pháp, quý vị đâu có biết gì đâu. Tệ không tư tưởng. I'm not going to be very welcome in many temples. Nói như vậy chắc chắn là không có chùa nào cho tôi tới nữa, bước chân tới nữa. Why do I dare say he's now have an own temple? Ví dụ có chùa mới dám nói, nước không dám nói. Năm ngoái đi tới chùa người ta đuổi. You know, last year I had to go and beg for a temple, Buddha hall to go and teach Chan and explain sutras. You know that? Now I have this temple here. I'm not afraid anymore. Bây giờ có chùa mới dám nói thật. Serious. How can you go to a temple and say you're wrong? Your dharma is wrong.
mà sao tới chùa nó là pháp của thầy, pháp cô là sai, ai nhớ nói. Bây giờ lúc last year when I went to San Jose to teach Dharma, năm ngoái mà tôi lái đến San Jose để giảng pháp, giảng kinh, dạy thiền, giảng kinh đó. You know, every week I would tell the white chicks, my pupils, mỗi tuần là có vài đứa, ba đứa nó đi theo tôi, nó học, nó đi tu theo. I told them after every single lecture, mỗi tuần mà giảng xong á, đi về, on the way back, we drove back. We drove on. We got started on midnight Saturday, and then we drive back and got back here midnight Sunday. Okay. Thành ra năm ngoái á, là khuya thứ bảy là lái đi, rồi khuya chủ nhật trở lại đây, lái đi, mướn xe lái đi xong lái về lại. Okay. And every week after the lecture, we finish at 3 o'clock as usual, 3:30 as usual. Cứ mỗi chiều chủ nhật đó là 3:30 là giảng kinh xong, bắt đầu đi về. Yeah. It's from 1 to 3. Cái giảng kinh từ 1 giờ đến 3 giờ, thường 3:30 mới xong. As usual. Thường. So after 3:30 on the way back, I would tell my students that, you know, I just insulted a lot of Vietnamese monks and nuns today. So don't be surprised if the following week we no longer welcome to the temple. So we may not have to drive anymore next week. Thành mỗi lần giảng đi đường về tôi nói tuần này ngày này thầy mới giảng, thế mới chỉ trích một mớ thầy với cô ở chùa. Chắc tuần sau chưa chắc mình có chỗ ở chùa để mà giảng. Thành có thể tuần sau mình cũng cần lái xe đi nữa. I was hoping they would not allow me to come back, so I don't have to drive anymore. Father's database has been updated. Anyway, By the way, what happened to the temple? sold it. As a temple? I didn't care because năm ngoái tại tôi dạy thiền là tôi không cần, không có chỗ gì tôi ra ngoài góc đường đi dạy đâu cần, tại tịnh độ mới cần cái Phật điện thôi, chứ còn last if I had to I go back to Chan, teaching Chan. I don't need anything. It's because if we practice Pure Land we need a Buddha hall. Phật độ mới cần cái Phật đường, tịnh độ mới cần Phật đường. Okay. Anyway, let me close because we have an appointment, and then she has to leave. Our new guest here has to leave. She patiently waited for 2 hours now before. Shouldn't do that. Make her do that. Anyway, I just want to close on this note. Bây giờ có người muốn có hẹn thì mình mới đi. It says here to take refuge with the Buddha. The Sutra says, kinh nói, the 3,000 great thousand world, một cái Phật độ đó, when the Buddhas as many as arise and sesame seeds, the Buddhas arise, or bamboos arise. Nếu những cây lúa, những cây mè, và những cây tre, và những cây lau, những cây đó đều là Phật hết. Trong một cái Phật độ, đếm những cái cây đó đều là Phật hết. And you offer to all those Buddhas the 4 kinds of offerings for 20,000 years. Cúng những cái vị Phật đó, okay? Cúng dường cho họ 20.000 năm. And after each of them enter Nirvana, you erect jewel stupas. Rồi sau khi mỗi cái vị Phật đó mà nhập niết bàn rồi, mình xây tháp, Phật tháp lên để cúng dường cho Phật. And then you offer flowers, incense, and all kinds of offerings. Rồi mình cúng dường cho Phật. Thì những cái cúng dường đó đâu phải là ít. So these offerings are not insignificant, right? The blessings you accrue from offerings to all those Buddhas all this time is really not small. Cái phước mà cúng dường cho Phật đó, những cái vị Phật đó không phải là ít, đúng không? And yet, the blessings from taking refuge with the Triple Jewel far exceeds these blessings. Nhưng ngược lại, khi mình quy Tam Bảo, thì cái phước quy Tam Bảo nó còn lớn hơn phước này. Dễ sợ không? This is what the Buddha says. Phật nói như vậy. Thành cái pháp quy Phật nó dễ sợ như vậy. This is why the Buddha is so compassionate. Thành Phật rất là từ bi.
truyền cái pháp gọi là pháp quy y cho mình. Okay. So anyway, with that, I like to stop here. Bây giờ tôi muốn ngừng lại đây để tại vì mình hết giờ rồi. And then make the announcement và nói cho quý vị biết là thông báo cho quý vị biết là in November 1st, Sunday November 1st, cái tháng 11, ngày Chủ nhật đầu tiên tháng 11 là 11 tháng 1 á, thì mình sẽ có we will celebrate one year's celebration. Mình sẽ tổ chức Quan Âm, cái tiết Quan Âm ở đây. Thì mình sẽ tùng phổ âm phẩm phổ môn. So we will be reciting the Phú Mân Phiền, okay, the Universal Door chapter. Okay, so we need to get it ready. You need to give her the MP3 file for that Phú Mân Phiền and the Jading. It's on Long Beach Master's website. Whatever. We need to put it on our PC so that she can listen to it and rehearse it. Because she needs to read the Phú Mân Phiền. So beautiful. Yeah. Cái phẩm phổ môn này nó hay lắm, nên sẽ phải tập và hát cái đó. Thành ra tôi nhắc từ đó. Okay, so we have that from 9 o'clock, 9 giờ mình sẽ có. Okay. Mình có tập cái đó. Mình sẽ tụng cái phẩm phổ môn. Xong rồi từ 7 giờ 45 tới 8 giờ 45 thì có cái quy y. From 7:45 to 8:45 we have a taking refuge ceremony, just for those who want to take refuge. Is in the evening or in the morning? Morning. Sunday is Saturday. Yeah, Sunday. Yeah, you have to get up early if you want to catch the worm. Okay, questions? And then that's one celebration. Cái đó là mình có cái vía Quan Âm ha. Xong rồi, and then in on Thanksgiving we have our one yin recitation 3 ngày. Trong cái ngày Thanksgiving á, mình sẽ có tụng ngày Quan Âm, cái pháp hội Quan Âm 3 ngày. Friday, Saturday and Sunday. Okay. And then on Christmas weekend, rồi cái tháng 12 ngày Noel á, thì mình có cái pháp hội niệm Phật. We go back to the Amitabha's recitation. Okay, questions? So if you want to take refuge, you can get an application and fill it out, and we do that. Ai mà muốn quy y thì nộp đơn thì nộp đơn trước. Okay. Questions? Yes. Should I put the taking refuge application on the site too? Yeah, you can post it online. Yeah. Okay. We Dharma, cái pháp tôi á, our Dharma, let me give one more quick comment. Cái pháp này, this is the Dharma for the rule. Cái pháp là pháp Nhật. Cái dòng tôi á, what happened is I have two bloodlines going through my Dharma. Tôi có 2 cái dòng máu. Dòng máu là ông Tiên Hóa. The first one is Master Shen Hua's lineage, the Wei Yang lineage. Cái dòng quy ngữ của ông Tiên Hóa là cái hậu quả tôi. And then I have a Quảng. Then I have a Lin Chi lineage. Tôi có cái dòng lâm tế của hòa thượng, của thầy Mạng Giác truyền cho tôi. Tôi có 2 dòng máu, hai cái dòng máu thiền tông trong đó. So I have 2 lineages in my bloodline, okay, which I equally treasure. Okay, and therefore, instead of opting one of the two, to calling my disciples one of the 2 lines, thay vì tôi chọn một trong 2 cái họ đó để mà tôi chọn, tôi chọn ông Tiên Hóa thì tôi thiên người Tàu, nên tôi chọn ông Mạng Giác này tôi thiên người Việt Nam.
If I choose Master Shen Hoa, then I'm favor the Chinese. If I choose the Vietnamese lineage, then I favor the Vietnamese. I don't want that. So that's why I chose to have a parallel lineage called Ru generation. Bây giờ tôi chọn cái gọi học trò tôi á, là họ nhập, because it's going to be parallel in friendly competition with the Qin and the Quảng and the Run generation, để cạnh tranh với cái dòng cái đời thân với cái đời nhuận. Hả? Cái dòng máu á, là từ tổ sư dạy, chứ còn nhiều khi không cần thầy tổ sư thì ông, thành ra cái dòng máu lâm tế mình á, là nếu cái tâm mình là mình muốn truyền bá cái pháp lâm tế thì tổ sư thầy giúp mình. Nếu thầy mình giúp nổi thì tổ sư thì giúp mình. Cảnh không có lo gì. Đúng, cô nói đúng. Nhưng mà cái này là tôi đi qua đầu ông bạn giác nó thẳng vậy. Okay. Nhưng để mình nhớ ơn thầy mình. Thì ông là cái cửa để mở lên cái dòng, nối cái dòng lâm tế dòng máu mình. Đó mình phải nhớ ơn. Còn cái chuyện pháp ông truyền cũng được, cho là chuyện của ông, vừa ông với tôi. Còn cái pháp lâm tế là mình học được cái pháp lâm tế bởi cái máu. So she said my Vietnamese master is not a good choice. Whether Master Shen Hoa is much better choice as I said, you're right. But actually, the truth of the matter is that I'm still grateful to my Vietnamese master because he opened the door for me. Whether I get the Rinzai, the Lin Chi Dharma is from the patriarchs and my teachers. I don't need my master to learn that. Okay? This is what makes Mahayana so fascinating. It's not linear. Cái tu học đâu phải là phải chấp từng tay từng đốt, từng lóng. Duyên mà tới, cái tâm cái duyên tới, mà cái phước mình tới, cái thời mình tới rồi sẽ có người dạy. Không có gì phải lo. So anyway, that's why your generation, the next generation under me will be called Ru because it's a challenge. Tôi hòa nhập tại vì tôi khuyến khích mấy đứa cho nó tu. Okay. What's the character of the Ru? Hả? What's that character? Enter. Yeah. Enter? Yeah. Ru phải chia Ru. Nhập pháp giới. Okay. That should be your aspiration. Học cái pháp để nhập pháp giới. So you learn the Dharma you learn my Dharma to enter the Dharma realm. That's my challenge to you. You're going to form your own lineage book? No, I just worry about the next generation. I don't care. I don't have ambitions. Hỏi là tôi truyền cái dòng máu hay sao? Tôi nói biên sách hay là để gia phả. Đâm tôi như vậy. All I care about is I teach my next generation. I need to take care of my generation. After that is their business. None of my business. I don't have any grandiose dreams. Tôi không có mộng là phải lập cái dòng mới, cái pháp môn mới không. Tôi chỉ lo đệ tử thôi. Đệ tử đời sau tôi phải dạy cho nó, dạy nên người dạy nó xong tôi đuổi nó đi. So when I'm done teaching them, I kick them away. I say, don't bother me anymore. You on your own? And so he said, how much longer do I have? Nhất cũng vài năm nữa. I say a few years at least. She says, not enough. How long do you need? Cần bao lâu? Thưa cô chị cần bao lâu? She says, a few decades. I ask you. Người ta hỏi sư cô lại. Lục tổ mà dạy, ngũ tổ dạy lục tổ bao lâu? Fifth patriarchs taught 6 patriarchs. How long did it take?
Lục tổ đâu có lo gì, đâu có lo cho những người khác đâu, lo cho ngũ tổ đâu có lo người khác, thì lo cho lục tổ thôi. Thì xong rồi, thì ông lục tổ không lo, ngũ tổ làm chuyện xong rồi. Nhớ? Người tổ chỉ lo dạy cho người sau thôi, dạy cho truyền cái pháp người ta tu tên người ta trốn là xong chuyện rồi. Đâu cần phải 30 năm đâu. Trong ngũ tổ dạy lục tổ ông nhớ là chỉ có thêm một vài pháp mà ứng khẩu lại của cái sư Vệ Minh mà nhìn ra là lục tổ chấp nhận lục tổ 6 tháng. Dạ 6 tháng. The fifth patriarch took him 6 months to teach 6. That's it. During most of it, he worked his butts off. Ông dạy ngũ tổ dạy lục tổ gì? 6 tháng bắt làm việc. You know, this is a patriarch. He comes here and say, "Come here," and he put the patriarchs to work for 6 months. And then he taught him one night, and then go. Xong đuổi. Bắt làm việc 6 tháng xong rồi dạy nửa đêm xong đuổi. Ta đâu gần 300 năm đâu. Con suy nghĩ là con nói con học tới 3 năm rồi năm như con chưa ngủ. Chỉ là còn chưa có làm Thì kiếm lục tổ đi. Yeah. The sixth patriarch is pretty high cultivated previously already. That's why the fifth patriarch only took care of the sixth. He doesn't care about the other. That's 6 patriarchs' problem. That's my thinking. I only worry about the rule. Whatever after the rule is none of my business. My work is done. Until that happens, I like to have some friendly competition. It's like healthcare. We have a public option, like a rule option. Anh tôi chọc nó nói dạng như giống như bây giờ vậy đó, là tôi muốn có một cái dòng nhập cái gọi là cái đệ tử Phật tử gọi là họ nhập để cho mấy tụi thân với tụi nhụng nó run, nó trời ơi tụi nhập nó dữ quá, giống như bây giờ bên bảo hiểm về sức khỏe vậy đó, là có gọi là có cái đường mới là chính phủ nhảy vào để cạnh tranh. Okay, we stop here today. Is that okay? Okay, very good. Transference. She insists I should do it for another 30 years. 30 chi, tôi giờ tôi năm mấy rồi, tôi nhất cũng trăm mấy, trăm tuổi mới đi. I plan to be here until I'm 100 years old. I have plenty of time. These merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in land of utmost bliss. Thanks for coming. See you next time. Cảm ơn quý vị đã tham gia. Gặp sau vậy.